大家好，欢迎你们来到我的 YouTube 频道，我是范垂玲，不过你们可以叫我范玲，还是阿玲，都就好。今天我想跟大家分享一下我中文学习的故事。Video ngày hôm nay thì sẽ được chia theo từng giai đoạn mình đã tự học trong suốt hơn một năm qua, bắt đầu từ tháng 5 năm 2021 đến nay. Và với từng giai đoạn thì mình sẽ chia sẻ với mọi người những điều mà mình đã làm được, những khó khăn mình đã gặp phải và những bài học mà mình đã chiêm nghiệm được xoay quanh việc tự học tiếng Trung nói riêng và việc tự học ngôn ngữ nói chung. Và mình cũng sẽ chia sẻ kỹ về các dụng cụ học tập cũng như các tài liệu mà mình đã sử dụng trong từng giai đoạn này. Cuối video thì mình có tổ chức một mini game, cho nên là mọi người nhớ xem hết video để biết được thể lệ tham gia nhé. Nào, chúng ta cùng bắt đầu video ngày hôm nay thôi. Tháng 6 và tháng 7 năm 2021, Linh đã học xen kẽ 3 thứ tiếng Trung, Nhật, Hàn theo kế hoạch đã đề ra. Đợt đó Linh lên kế hoạch trong sổ Study Planner của Ca Long. Mặc dù đã đặt mục tiêu rất vừa sức rồi, nhưng một bài bé bé trong giáo trình Hán ngữ 2 hay trong giáo trình Marukoto A2 mình cũng phải chia nhỏ ra để học trong nhiều ngày. Mà nhìn lịch học thì trông nhẹ nhàng thế này thôi, nhưng nếu đối chiếu với lịch làm việc của Linh thì mới thấy là thời gian đó căng đến thế nào. Sang tháng 7 thì không biết mọi người còn nhớ không, đợt đó Hà Nội giãn cách nên các nhân viên khối văn phòng như mình thì làm việc tại nhà. Mình vừa loay hoay gánh gồng công việc, vừa chăm sóc gia đình nên mỗi ngày Linh chỉ dành được nhiều lắm là 30 phút để học bài thôi. Có lúc mình thấy nản cực kỳ vì thời gian tính bằng đơn vị tháng, nhưng mãi không thấy tiến bộ hay là thành tựu nào đáng kể. Đây cũng là lý do Linh không chia sẻ về việc học tiếng Trung của mình sớm hơn. Mình thậm chí còn nghĩ là đợi thi được HSK 4 hoặc 5 thì mới có gì đó đáng để kể lại, giống như mình từng kể về hành trình tự học tiếng Anh của mình vậy. Nhưng mà bây giờ thì Linh nhận ra câu chuyện chưa thành công này của Linh biết đâu có thể tiếp thêm dũng khí cho những bạn có hoàn cảnh tương tự. Vậy nên nếu được gửi lời nhắn đến bản thân ở thời điểm 1 năm trước thì mình muốn nói là Linh ơi, vừa đi làm vừa muốn học thêm điều gì đó thì thật sự không dễ dàng. Nhưng chỉ cần chúng ta không bỏ cuộc hay là đi lùi thì dù chậm, chúng ta chắc chắn vẫn có thể tiến về phía trước. Bước sang tháng 8 năm 2021 thì mình phải dừng hoàn toàn việc học lại vì khối lượng công việc mình phải làm quá lớn. Mãi đến đầu tháng 12 thì mình mới lại được sờ đến sách vở. Lúc này thì Linh đưa ra quyết định là với lượng thời gian ít ỏi của bản thân, mình sẽ không dàn trải ra và học 3 thứ tiếng nữa, mà mình sẽ tập trung vào việc học tiếng Trung cho thật tốt. Các trang lịch trong cuốn Study Planner thì cũng đã hết chỗ rồi, nên mình chuyển sang theo dõi tiến độ học tập trên Notion luôn. Lên kế hoạch bằng ứng dụng Notion thì rất là tiện, vì mình có thể dẫn các đường link của các tài liệu về để mở ra và ôn lại bất cứ lúc nào. Cũng có thể thêm bao nhiêu mục tùy thích, không sợ hết chỗ, cũng không sợ viết sai và tẩy xóa. Duy chỉ có điểm trừ là không thể vẽ vào các ô lịch nên là trông không đẹp mắt một chút nào cả. Tuy vậy thì dù là sử dụng sổ lên kế hoạch truyền thống hay là Notion thì mình cũng nhận thấy là nhờ việc lên kế hoạch và theo dõi sát sao những gì mình đã học mà thời gian đầu Linh có nhận thức rất rõ về sự quý trọng của thời gian. Mọi người hãy cùng Linh điểm lại những việc mình đã làm được trong giai đoạn này nhé. Ở giai đoạn này mình tập trung vượt qua lực cản học tập bằng cách xem hoặc là nghe thật nhiều các chương trình có chủ đề mình thích hoặc là quan tâm. Về podcast thì mình thường nghe những nội dung về học tập và công việc. Mục tiêu ban đầu của mình chỉ là nghe trọn vẹn một podcast thôi, nhưng thật ra thì Linh đã nghe được 4 podcast liền. Đợt đó mình cũng lưu bản audio 2 tập đầu tiên của phim Tiểu Mẫn ra về điện thoại để nghe. Ngoài phim ảnh và podcast thì mình còn chăm xem hài độc thoại bằng tiếng Trung nữa. Mình phát hiện ra có rất nhiều từ mình nghe sẽ hiểu, nhưng không tài nào nhớ ra cách viết. Có thể nói giai đoạn này, nhìn bề ngoài thì mình cũng dậm chân tại chỗ, y hệt giai đoạn trước. Nhưng trên thực tế thì Linh đã tìm mọi cách để mỗi ngày phá bỏ một chút lực cản trong quá trình tự học của bản thân. Giờ nhìn lại những mục tiêu này thì cảm giác được gạch vào sổ những gì mình đã làm thật sự rất thành tựu ha. Vậy nên bài học mình rút ra được ở giai đoạn này chính là để vượt qua được lực cản khi học, chúng ta cần học cách trân trọng từng bước tiến nhỏ của bản thân và bắt đầu tìm hiểu từ những gì mình yêu thích. Giai đoạn thứ 3 của Linh bắt đầu từ tháng 2 năm 2022 là thời điểm sau Tết. Trong giai đoạn này thì Linh đã tình cờ làm được 2 việc mà đã giúp mình định hình được cách học tiếng Trung phù hợp với bản thân. Việc thứ nhất là khi nghỉ Tết xong, mình đã tự lì xì cho bản thân bằng một chiếc bút lông viết thư pháp. Chiếc bút này có các ống mực để thay thế rất tiện lợi.
Nhưng nhược điểm là mực da nhiều, nên nếu viết chữ nhỏ nhỏ như Linh thì dễ bị lem và khó kiểm soát nét. Mình thường rút ống mực ra để viết đến khi nào mực khô lại mới cắm vào. Tuy hơi cách rách một chút, nhưng mà nhờ có chiếc bút này mà mình đã chăm chỉ tập viết hơn rất nhiều. Việc quan trọng thứ hai mình đã làm là lựa chọn lại học liệu phù hợp với bản thân. Ngày hôm đó khi tình cờ lướt thấy một ảnh chụp cuộc phỏng vấn của Lưu Diệc Phi, mình đã nán lại xem vì chủ đề của câu hỏi là về sách. Không ngờ là mình lại đọc hiểu và nhận ra mặt chữ thật. Cảm giác lúc mọi người đọc một ngôn ngữ khác mà mọi người hiểu ấy, thật sự rất là kỳ diệu luôn. Và nhờ cơ duyên ngày hôm đó mà Linh lại càng thêm thấm thía tầm quan trọng của ngữ liệu đầu vào vừa sức. Mình quyết định là không sử dụng các học liệu quá khó như là podcast và phim như giai đoạn trước nữa, mà tìm các video ở trình độ HSK2 trên YouTube để học về những chủ đề mà mình quan tâm. Đợt đó ở nhà mình có rất nhiều vở may dán gáy ruột dot grid nên là Linh đã lấy ra để ghi bài luôn. Phần gáy của những cuốn vở này bằng phẳng chứ không cong nên rất tiện để ghi tên vở. Mình sử dụng một quyển vở cho mỗi một mục đích ghi chép khác nhau. Với các ngữ liệu đầu vào vừa sức thì mình thường ghi lại theo thứ tự bắt gặp các ngữ liệu này. Tuy vậy thì có nhiều lúc không kịp ghi bài thì mình thường để cách ra để bổ sung sau. Có lúc để cách thiếu chỗ thì Linh còn phải dán thêm giấy để viết nữa. Tóm lại, nhờ có kinh nghiệm tự học tiếng Anh và nhờ biết rõ sở thích của bản thân nằm ở việc viết chữ đẹp mà ngày lớp mạ của chiếc bút thư pháp mòn đi cũng là ngày mà Linh vượt qua được nỗi sợ và hoang mang khi tự học. Vậy nên, trong hành trình tự học, việc biết rõ bản thân mạnh ở đâu và yếu ở chỗ nào thì cực kỳ quan trọng. Bước ngoặt lớn thứ 3 trong hành trình tự học tiếng Trung của Linh xảy ra vào một ngày hè cuối tháng 6 năm 2022. Hôm đó thì mình đi cà phê với Mimi và Capi, hai đứa bạn từng học thạc sĩ với mình. Mimi cũng tự học tiếng Trung, nhưng mà mục đích là để đu idol. Còn Capi thì đang tự học hai thứ tiếng, Trung và Hàn, bởi vì tình yêu với vẻ đẹp của các ngôn ngữ. Hôm đó, sau khi nghe mình kể về việc đang tự học tiếng Trung, thì Mi đã động viên mình là phát âm của mình không đến nỗi nào. Còn Capi kể với mình về app Super Chinese mà bạn ấy đang dùng để tự học, nói là hay lắm và thử tìm hiểu đi. Lúc đó thì Linh thấy tò mò nên đã thử tải về học xem sao. Nhưng mà khi mình học đến bài thứ 5 thì cảm thấy là không thể cứ học trên app mà không ghi chép lại nữa. Bởi vì cứ như thế này thì ngày hôm sau mình chỉ nhớ cách phát âm chứ không thể nhớ được cách viết. Cuối cùng thì sáng ngày 21 tháng 7 mình đã không chịu được nữa và phải chạy ngay ra hàng văn phòng phẩm gần nhà để tìm mua vở ghi bài. Suy nghĩ trong đầu mình lúc đó cực kỳ đơn giản, chọn mua loại vở nào đủ lớn để còn kẻ bảng ghi từ vựng mà phải thay đổi được thứ tự trang giấy để mình thoải mái ghi chép và thêm giấy khi cần thiết. Hôm đó thì Linh chọn mua một cuốn binder ruột dot grid và một cuốn binder ruột caro của Ca Long. Vì lúc ở ngoài hàng thì mình chợt nhận ra là giấy caro rất thích hợp để tập viết tiếng Trung. Khi về nhà thì Linh trộn lẫn giấy của hai binder này lại vào trong một cuốn bìa màu hồng. Và giấy dot grid thì để ghi lý thuyết, còn giấy caro thì để tập viết dần. Mà hôm đấy mua gấp để về ghi bài nên Linh cũng không để ý giá cả. Vài hôm sau mình có tra thử giá trên Shopee thì bị ngã ngửa bởi vì niềm an ủi bé nhỏ là dù mua vội nhưng mà chất lượng giấy của Ca Long thì không còn gì để bàn luôn. Khổ A4 cũng rất thích hợp để ghi chú từ vựng nữa. Nói chung là giấy định lượng 120 GSM thì tha hồ vẽ và tô màu mà không sợ lem như là giấy A4 bình thường. Nhưng mà cũng có điểm bất lợi là vì giấy dày quá nên nếu mà mọi người mang nguyên cả binder này đi học đi làm thì sẽ bị nặng cặp. Nên là nếu mà có mang binder này ra hàng cà phê học cùng hai đứa bạn thì Linh nghĩ là mình sẽ chỉ mang một lượng giấy vừa đủ để ghi chép thôi. Tóm lại, bây giờ thì Linh nhận ra sự động viên và chia sẻ chân thành của bạn bè sẽ giúp chúng ta tiến bộ không ngờ tới. Vậy nên, nếu hiện tại không có ai ủng hộ việc học của bạn thì cũng đừng vội nản nhé. Hãy tìm cho mình một vài người bạn chung sở thích, chung chí hướng và cùng nhau tiến về phía trước. Lúc học đến bài 12 của cấp độ 2 thì mình có tò mò và làm thử bài thi vượt cấp. Không ngờ lại đạt điểm để học thẳng lên cấp độ 3, tương đương với giai đoạn đầu của HSK3. Nhưng mà Linh vẫn quyết định học lần lượt đến hết cấp độ 2, xen vào đó là duy trì việc khai thác các video trên YouTube theo lộ trình mình đã xây dựng từ giai đoạn trước nữa. Có thể nói là ở thời điểm làm trước video này thì mình đã định hình được cách học hiệu quả và đang rất sẵn sàng để tăng tốc rồi. Và đây là hành trình học tiếng Trung của Linh trong thời gian vừa qua. Bây giờ nhìn lại thì thấy thật ra mình đã có thể rút ngắn giai đoạn rất là nhiều. Nhưng mà Linh không hề hối tiếc, bởi vì các quyết định và hành động của mình ở bất cứ thời điểm nào đều là tốt hết sức có thể rồi. Vậy nên nếu bạn đang cảm thấy mệt mỏi trên con đường phấn đấu vì học thức của bản thân thì có thể nghỉ ngơi, nhưng mà tuyệt đối đừng bỏ cuộc nhé.
Và để cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi kênh YouTube của Linh thì mình có chuẩn bị một số phần quà nho nhỏ. Mỗi phần quà sẽ gồm một binder còng sắt ruột bất kỳ, một study planner và 3 cuốn vở may rắn gáy ruột Dot Grid của Ca Long nhé. Thể lệ tham gia thì vô cùng đơn giản thôi. Mình sẽ tiến hành quay số ngẫu nhiên khi mini game này kết thúc vào lúc 6 giờ tối thứ Năm, ngày 8 tháng 9. Mọi bình luận sau thời điểm đó đều sẽ không tính là hợp lệ để quay số nữa, nên cả nhà lưu ý nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video và hẹn gặp lại mọi người trong các video lần sau. Bye!